Tập 10. Những vị thuốc quanh ta. Vài ngày sau buổi xông hơi giải cảm hiệu nghiệm, bác sĩ Long quay trở lại khu vườn của bà Lâm với một cuốn sổ tay và cây bút. Thưa bà, tôi thực sự bị thuyết phục bởi phương pháp của bà. Y học hiện đại rất mạnh trong việc chữa bệnh cấp tính, nhưng dường như lại thiếu đi sự tinh tế trong việc chăm sóc, bồi bổ cơ thể hàng ngày. Tôi muốn được học hỏi thêm từ bà. Bà Lâm mỉm cười hiền hậu, rất vui khi bác sĩ có hứng thú. Y học cổ truyền mênh mông như biển cả. Chúng ta hãy bắt đầu từ những thứ gần gũi nhất. Nền tảng của sức khỏe, theo quan niệm của người xưa, nằm ở khí và huyết. Khí huyết có lưu thông, có hòa hợp thì cơ thể mới khỏe mạnh. Bà Lâm dẫn bác sĩ Long đến gần một cây quýt sai chịu quả. Bác sĩ xem, cây quýt này không chỉ cho ta quả ngọt, mà vỏ của nó phơi khô chính là một vị thuốc quý tên là trần bì. Vị thuốc này có vị cay, đắng, tính ấm, chủ yếu đi vào kinh tỳ và phế. Công dụng chính của trần bì là hành khí, giúp cho khí ở vùng bụng lưu thông tốt hơn. Khi chúng ta ăn không tiêu, đầy hơi, chướng bụng, đó là do khí ở tỳ vị bị tắc nghẽn. Một chút trần bì sẽ giúp giải quyết vấn đề này. Nó còn có tác dụng hóa đờm, trị ho nữa. Vừa lúc đó, chị Thanh đi chợ về, ghé qua chào. Thấy bác sĩ Long, chị cũng góp chuyện. Dạo này cháu ăn uống cứ thấy ì ạch, bụng hay bị đầy hơi khó chịu lắm ạ. Bà Lâm liền nói, vậy để tôi pha cho chị một ấm trà trần bì. Bà Lâm vào bếp, lấy ra vài miếng vỏ quýt khô, đã ngả màu nâu sậm. Bà cho vào ấm, tráng qua một lần nước sôi, rồi hãm như hãm trà, chỉ đơn giản vậy thôi. Bà nói với bác sĩ Long, quan trọng là vỏ quýt phải sạch, không bị phun thuốc. Bác sĩ Long gật gù, ghi chép. Thật kỳ diệu, theo tôi biết, vỏ cam quýt chứa nhiều tinh dầu, đặc biệt là limonene. Chất này có tác dụng kích thích, tiết dịch vị, hỗ trợ tiêu hóa. Y học cổ truyền gọi là hành khí, còn khoa học hiện đại gọi là tăng cường nhu động ruột, tuy hai mà một. Bây giờ, tôi sẽ giới thiệu cho bác sĩ một vị thuốc còn mạnh hơn trong việc điều hòa khí, bà Lâm nói, và dẫn ông đến một góc vườn. Bà chỉ vào một đám cỏ mọc ven lối đi, đây là cây cỏ gấu, củ của nó chính là vị thuốc hương phụ, người xưa gọi nó là vị thuốc chỉ huy của khí. Bà Lâm nhổ một cây lên, cho bác sĩ Long xem phần củ nhỏ. Hương phụ có vị cay, hơi đắng, ngọt, tính bình, nó đi vào kinh can, giúp sơ can lý khí, tức là làm cho khí của tạng can được thư thái, không bị uất kết. Tạng can trong đông y chủ về điều tiết cảm xúc và sự lưu thông của khí toàn thân. Khi chúng ta căng thẳng, lo âu hay cáu giận, bà Lâm giải thích, thì can khí sẽ bị uất kết, người bệnh sẽ cảm thấy ngực sườn đầy tức hay thở dài, dễ nổi nóng. Với phụ nữ, can khí uất kết còn gây ra đau bụng kinh, kinh nguyệt không đều. Hương phụ chính là vị thuốc tuyệt vời để giải quyết những vấn đề này. Tình cờ, bà Tâm hàng xóm đi ngang qua, sắc mặt có vẻ không vui. Thấy mọi người, bà dừng lại than thở. Chẳng hiểu sao mấy hôm nay trong người cứ bực bội, khó chịu, lại sắp đến kỳ nên bụng cứ đau âm ỉ. Bác sĩ Long liền nhìn bà Lâm, ánh mắt đầy ẩn ý. Bà Lâm mỉm cười, vậy thì đúng bệnh rồi, bác sĩ Long, chúng ta có thể kết hợp hương phụ để lý khí với một vị thuốc khác để ấm kinh hoạt huyết. Đây, bà chỉ vào một luống cây lá xanh mướt, mặt dưới có lông trắng bạc, chính là ngải cứu, vị thuốc quý cho phụ nữ. Ngải cứu có vị đắng, cay, tính ấm, nó có khả năng làm ấm tử cung, điều hòa kinh nguyệt, giảm đau bụng kinh. Vì vậy người ta hay nói hương phụ thì điều khí, còn ngải cứu thì điều huyết. Hai vị này kết hợp với nhau cho chứng đau bụng kinh, do hàn và khí trệ thì hiệu quả vô cùng. Bác sĩ Long, với sự tự tin mới mẻ, quay sang nói với bà Tâm. Thưa bác, theo như cháu vừa được bà Lâm chỉ dạy, tình trạng của bác có thể là do khí trệ huyết ứ. Bác thử dùng một chút hương phụ và ngải cứu sắc nước uống xem sao. Cháu tin rằng nó sẽ giúp bác cảm thấy dễ chịu hơn. Bà Lâm liền vào vườn hái một nắm ngải cứu tươi và đào mấy củ hương phụ. Hai vị này rửa sạch, cho vào nồi với 2 bát nước, đun sôi nhỏ lửa còn 1 bát, uống khi còn ấm là được. Bà hướng dẫn cặn kẽ. Câu chuyện đang rôm rả thì chú Hùng đi tập thể dục về, vừa đi vừa xoa bóp vai. Lão già này khổ thật, chú than, cứ trở trời là cái vai nó lại đau nhức, mỏi ê ẩm. Bác sĩ Long, theo thói quen nghề nghiệp, liền nói, có thể chú bị viêm quanh khớp vai, chú nên đi bệnh viện chụp phim xem sao, tạm thời có thể dùng thuốc giảm đau chống viêm. Bà Lâm mỉm cười, nói xen vào, bác sĩ chẩn đoán rất đúng, nhưng theo đông y,
Chứng đau này là do phong hàn thấp phẩy, làm tắc nghẽn kinh lạc. Chúng ta cần một vị thuốc có thể ôn kinh thông dương, tức là làm ấm và thông suốt đường đi của khí huyết. Bà dẫn mọi người tới cây quế sau nhà. Vị thuốc đó chính là quế chi cành của cây quế. Nó có vị cay ngọt, tính rất ấm, có thể đi vào khắp kinh mạch, xua tan hàn khí, giảm đau nhức, đặc biệt hiệu quả với các chứng đau do lạnh. Bác sĩ Long reo lên. Quế chi, tôi biết trong quế có chất cinnamaldehyde, có tác dụng chống viêm và làm giãn mạch máu, cải thiện tuần hoàn. Y học hiện đại đã chứng minh điều mà người xưa khám phá ra từ hàng ngàn năm trước. Đúng vậy, bà Lâm gật đầu. Với chứng đau của chú Hùng, chỉ cần vài nhánh quế chi, thêm vài lát gừng tươi hãm trà uống hàng ngày, hơi ấm sẽ từ từ lan tỏa, xua tan giá lạnh trong xương khớp. Bác sĩ Long lúc này đứng ra, tổng kết lại cho mọi người cùng nghe. Thưa các bác, các chị, hôm nay chúng ta đã học được 4 vị thuốc quý. Trần bì và hương phụ giúp điều hòa khí, tốt cho tiêu hóa và tinh thần. Nải cứu thì chuyên về huyết, đặc biệt tốt cho phụ nữ. Còn quế chi thì làm ấm kinh lạc, giảm đau nhức. Tất cả đều giúp cơ thể chúng ta khỏe mạnh từ gốc. Mọi người đều chăm chú lắng nghe lời giải thích của bác sĩ Long. Vừa có sự uyên thâm của y học cổ truyền, vừa có sự rõ ràng của khoa học hiện đại, khiến họ cảm thấy vô cùng tin tưởng. Chú Hùng, bà Tâm, chị Thanh đều cảm ơn rối rít. Bác sĩ Long quay sang bà Lâm, cúi đầu trân trọng. Thưa bà, kiến thức của bà thật vô giá. Cháu xin phép được ghi chép lại cẩn thận để có thể chia sẻ với nhiều người hơn nữa. Nếu chúng ta biết kết hợp những phương pháp này với y học hiện đại, lợi ích cho sức khỏe cộng đồng sẽ là rất lớn. Mặt trời đã ngả về chiều, nhuộm vàng cả khu vườn. Hình ảnh vị bác sĩ Tây y cần mẫn ghi chép bên cạnh bà cụ am tường thuốc nam đã trở thành một hình ảnh đẹp, gieo vào lòng mọi người niềm tin về một tương lai nơi y học cổ truyền và y học hiện đại song hành, cùng nhau chăm sóc cho sức khỏe con người.